Chiến tranh Nga-Ukraine đêm ngày 17 tháng 2, Ukraine gặp nguy hiểm ở Kursk. Kênh Military Summary đưa tin về tình hình chiến sự giữa Nga và Ukraine. Việc Mỹ tuyên bố châu Âu sẽ không có mặt tại cuộc đàm phán hòa bình đã gây ra phản ứng mạnh mẽ. Một cuộc gặp giữa Hoa Kỳ và Nga tại Saudi Arabia cũng đã được xác nhận. Trên thực địa, lực lượng Moscow đã tiến hành nhiều cuộc tấn công quy mô lớn ở phía nam Donetsk và tiến xa tới Novosibirsk. Theo các báo cáo, quân đội Nga, RSAF, cũng đã chiếm giữ các vị trí ở Ulaki, phía tây Kurakov. Trên mặt trận Kursk, tình hình của lực lượng Kiev ngày càng trở nên nguy cấp. Đồng thời, sau khi chiếm được Sverdlovsk, Không quân Hoàng gia Tây Ban Nha đã tăng cường phòng thủ cho khu định cư đặc biệt quan trọng này để chuẩn bị cho một cuộc tấn công lớn bằng cách đột phá trực tiếp vào khu phức hợp Suza kiên cố. Đoạn phim mới công bố xác nhận rằng quân đội Moscow đã chiếm lại được ngôi làng Fansiva vừa bị mất. Ngoài ra, kênh Ridova đưa tin lực lượng vũ trang của Moscow đang liên tục tiến về Suza, một cứ điểm quan trọng của nhóm quân Ukraine ở khu vực Kursk. Tuy nhiên, quá trình giành lại quyền kiểm soát đã bị cản trở bởi các vị trí phòng thủ có tổ chức của AFU. Nỗ lực đột phá trước đó của Bộ Tư lệnh Kiev đã chứng minh mong muốn tuyệt vọng của họ là giữ vững các khu vực được kiểm soát và giành lại các vị trí quan trọng đã mất. Vì lý do này, AFU sẵn sàng cung cấp thiết bị và nhân sự mà không chút do dự. Quân đội Nga tăng cường tấn công vào Kupiansk. Theo Ukrinform, tính đến 16 giờ ngày 15 tháng 2, đã xảy ra 176 vụ đụng độ giữa lực lượng vũ trang Ukraine và quân đội Nga. Các khu vực điểm nóng là Kupiansk và Pokrov, nơi diễn ra giao tranh ác liệt. Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết Nga đã tăng cường các cuộc tấn công vào các khu vực Chechny và Sumy, pháo kích Oleksandry, Hlemytsia, Ponomenkin, Bila Berera và Proger bằng pháo binh và súng cối. Kharkiv cũng chịu áp lực sau 4 cuộc đụng độ gần Volchansk và Tit. Nga đã tiến hành 35 cuộc tấn công vào Kupiansk, trong đó 23 cuộc vẫn đang diễn ra. Tại Liman, lực lượng Moscow đã phát động 19 cuộc tấn công vào các khu vực Zelenigai, Novogorod, Grekova, Kolodia, Yampolok, Tesny, Toskoki và Dibrova. Tình hình đặc biệt căng thẳng ở Siver, Ukraine đã đẩy lùi 3 cuộc tấn công, nhưng 6 trận chiến vẫn đang diễn ra. Về hướng Kramatorsk, quân Nga tăng cường áp lực với 10 cuộc tấn công, tập trung vào các điểm nóng như Brest-Tinchin, Stupochi, Bila Hora và Chasiv-Yar. Tổng cộng có 17 trận chiến. Tại Pokrov, có 47 cuộc tấn công của Nga dọc mặt trận, trong đó Ukraine đã đẩy lùi được 24 cuộc, trong khi 23 cuộc khác vẫn tiếp tục tấn công. Moscow đã tiến hành 9 cuộc tấn công vào Novopaviva, 6 trận chiến vẫn đang diễn ra. Ngoài chiến đấu trực tiếp, Nga còn tăng cường không kích và pháo kích ở nhiều khu vực. Tại Huliapol, quân đội Nga đã tấn công các khu định cư Huliapol, Yalinyin, Virginia Tesa và Kopani bằng bom dẫn đường. Ukraine đã bắn hạ 852 máy bay không người lái và tên lửa của Nga vào tuần trước. Theo Ukrinform, lực lượng phòng không Ukraine đã chặn và phá hủy 852 máy bay không người lái và tên lửa do quân đội Nga bắn vào Ukraine trong tuần. Không quân Ukraine đã thông báo điều này trên Facebook. Ukrinform đưa tin, trong tuần từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 2, lực lượng phòng không đã bắn hạ 852 mục tiêu trên không của Nga bằng 6 tên lửa đạn đạo Iskander-M, KN-23. Tên lửa hành trình KH-101, một tên lửa dẫn đường, 479 máy bay không người lái tấn công Shahed, 255 UAV trinh sát, 110 loại UAV khác. Vào tháng 1, lực lượng không quân chiến thuật Ukraine đã thực hiện hơn 220 phi vụ trinh sát trên không, hỗ trợ chiến đấu, nhiệm vụ tấn công và hỗ trợ trên không cho các đơn vị mặt đất. Trong số đó, 77 là nhiệm vụ tấn công và 79 là nhiệm vụ hộ tống máy bay chiến đấu. Tuần trước, phi đội không quân chiến thuật của không quân đã thực hiện 130 nhiệm vụ, bao gồm 88 nhiệm vụ hỗ trợ máy bay chiến đấu, 36 nhiệm vụ hỗ trợ hỏa lực và hỗ trợ không quân tầm gần cho quân đội, và 6 nhiệm vụ trinh sát trên không. Các phi công của Luftwaffe đã thực hiện hàng chục cuộc không kích vào các vị trí của địch bằng bom và tên lửa các loại, tấn công vào các trạm kiểm soát, tức là những khu vực tập trung thiết bị và nhân sự. Trong tuần, binh lính thuộc Lữ đoàn Súng trường Liên hợp của không quân đã thực hiện 272 chuyến bay trinh sát bằng UAV. 72 máy bay không người lái FPV tấn công mục tiêu của kẻ thù. Tuần này, binh lính từ Lữ đoàn Súng trường Liên hợp của không quân đã thực hiện 64 cuộc tấn công bằng máy bay không người lái FPV, 144 lần thả tải trọng thành công từ UAV, 11 lần giao tranh bắn súng và 1.100 chuyến bay trinh sát bằng UAV. Nhờ 93 lần thả tải trọng và FPV, 67 quân địch, 4 đơn vị thiết bị đặc biệt, cùng các nơi trú ẩn và vị trí của địch đã bị tiêu diệt. Theo Ukrinform đưa tin,
Đêm ngày 16 tháng 2, không quân đã bắn hạ 95 UAV tấn công Shahed của đối phương, trong khi 46 máy bay không người lái mồi bẫy khác bị mất dấu vết.